giới chuẩn bị có thêm một di sản thứ 56 nữa. Đây là Sơn Đoòng, và đây sẽ là một trong những điểm dừng chân của mọi người trong cái hành trình thực tế ảo lát nữa. Thì đối với cá nhân Hương, mỗi người cảm nhận một khác nhau. Đối với cá nhân Hương, đây là điểm Hương thích nhất và Hương thường dừng ở điểm này lâu nhất. Nhưng mà nói về vẻ đẹp của hang Sơn Đoòng thì nói nhiều lắm, nó không biết bao giờ là hết. Hương thường bắt đầu bằng việc chia sẻ cái câu chuyện Sơn Đoòng được tìm ra như thế nào. Tại vì rất nhiều người hỏi Hương, ủa sao cái hang bự như vậy, một cái thế giới ngầm như vậy, nó nằm ngay dưới chân mình, mà tại sao đến những năm gần đây mình mới phát hiện ra nó, mình không hề biết đến sự tồn tại của nó trước kia. Thì không biết ở đây có bạn nào là người Quảng Bình không? Hang Sơn Đoòng là đến từ tỉnh Quảng Bình. Đây điểm đỏ này là cái điểm mà tìm ra hang Sơn Đoòng. Thì người tìm ra hang Sơn Đoòng cũng là một người địa phương, là anh Hồ Khanh. Tấm ảnh này Hương chụp với anh Hồ Khanh cách đây 3 năm rưỡi. Lúc đó anh đã là người đàn ông trung niên rồi. Nhưng cái thời điểm mà anh tìm ra cửa hang Sơn Đoòng là vào năm 1990. Lúc đó anh chỉ là một thanh niên trẻ, có thể là trẻ hơn rất nhiều bạn đang ngồi trong khán phòng ngày nay của mình. Thì hôm đó là như một thường lệ, anh đi vào rừng để tìm củi, và có một cơn bão ập đến. Đa số các bạn đã biết là tỉnh Quảng Bình mình đón nhận thiên tai rất là nhiều hàng năm. Thì khi cơn bão đến, anh đi tìm chỗ trú và anh phát hiện ra có một hốc đá. Nhưng điều kỳ lạ của hốc đá này là gió thổi ngược từ dưới lòng đất thổi lên. Thế là anh mới đi về làng. Sau cơn bão anh kể cho mọi người làng nghe, nhưng không ai tin anh hết, vì anh không tìm được lại con đường dẫn đến hốc đá đó nữa. Mọi người gọi anh là kẻ nói dối. Cho đến năm 1992, tiến sĩ Howard Lindbergh, người mặc áo vàng đây, là người đầu tiên tin anh. Thì tiến sĩ Howard Lindbergh là một nhà khoa học người Anh, và ông có niềm đam mê đặc biệt đối với hang động. Và cách mà ông đi khám phá hang động mới trên thế giới là ông vẽ bản đồ những mạch sông ngầm, và ông phát hiện ra có một cái nhánh sông ngầm nó đến biên giới Việt Lào và nó biến mất, mãi đến Biển Đông nó xuất hiện trở lại. Với cái gì ở giữa mà che giấu cái dòng sông này? 92 là năm trước khi mà Việt Nam mình bình thường hóa quan hệ với Mỹ vào 95. Để một công dân người Anh là một nước đồng minh của Mỹ bay đến Việt Nam vào thời điểm này không phải là điều dễ dàng. Vậy mà Howard Lindbergh đã dẫn nguyên một đoàn thám hiểm của Hiệp hội Hang động Hoàng gia Anh đến đây. Ông đi từ Hà Nội đến Quảng Bình thì ông được gặp cố đại tướng Võ Nguyên Giáp. Bác Giáp là một người con của đất Quảng Bình, và trước khi bác mất, bác viết là một lá thư tay cho Howard, và bác dặn rằng nếu anh thực sự tìm được cái nơi mà anh đến đây để tìm thì hứa với tôi một chuyện mà thôi, đó là anh sẽ bảo vệ nó cho con và cháu của tôi. Howard vẫn còn giữ lá thư đó đến giờ này, và ông trao lại cho nhóm siêu Sơn Đoòng để làm tư liệu. Thì Howard Lindbergh được gặp Hồ Khanh, và hai người đàn ông này cùng nhau trở lại cánh rừng Phong Nha Kẻ Bàng để tìm kiếm các hốc đá mà gió thổi ngược ra đó. Nhưng họ mất 18 năm trời không tìm được nó. 18 năm đi ra đi vào rừng, họ tìm được 300 hang động khác, giúp cho Phong Nha Kẻ Bàng trở thành di sản thiên nhiên thế giới vào năm 2003. Mãi đến 2009 thì hai người đàn ông này mới tìm lại được cái cửa hang Sơn Đoòng, và cùng với trang thiết bị của Hiệp hội Hang động Hoàng gia Anh, họ trở thành hai con người đầu tiên du hành vào lòng trái đất thông qua cửa hang Sơn Đoòng. Nói về những điều thú vị của hang Sơn Đoòng thì có rất nhiều điều để kể, nhưng Hương thường bắt đầu bằng một cái điều có thể đa số các bạn ở đây đã biết rồi, đó là Sơn Đoòng là hang động lớn nhất thế giới. Với cái thể tích 38.5 triệu mét khối, Sơn Đoòng lớn gần gấp đôi cái hang thứ nhì. Và cái con số 38.5 nó quá bự để mình hình dung là nó bằng bao nhiêu cái phòng này. Thì mọi người có thể nghĩ đến đó, cái tòa nhà Vitexco là tòa nhà biểu tượng của Sài Gòn mình, có thể để lọt vào đó. Hay là cái máy bay Boeing 747 có thể đậu vừa trong đó. Hang Sơn Đoòng lớn đến nỗi nó có cái khí hậu riêng ở trong hang. Nó có hai dòng sông, một con thác, hai cánh rừng và rất nhiều đồi núi chập trùng ở bên trong lòng hang. Kích cỡ của hang Sơn Đoòng rất ấn tượng, thành ra khi người ta giới thiệu về nó, người ta hay nói ngắn gọn đây là hang động lớn nhất thế giới. Nhưng mà cái điều kỳ vị nhất về hang Sơn Đoòng là nằm ở cái tính nguyên sơ của hệ sinh thái hang Sơn Đoòng. Hang Sơn Đoòng cỡ 2 đến 5 triệu năm tuổi, nhưng mà nó mới được tìm ra vào năm 2009. Vì trong suốt bao nhiêu năm đó, cái hệ sinh thái của trái đất 5 triệu năm trước, tức là trước khi con người tồn tại nữa, nó được bảo tồn gần như nguyên vẹn trong cái không gian khép kín của hang Sơn Đoòng. Thì cái hệ sinh thái trong hang Sơn Đoòng được người ta gọi là hệ sinh thái mù, tại vì có những điểm rất sâu trong lòng đất mà không có tia sáng nào vào được. Và cái hệ sinh thái đó nó có những con vật mà qua hàng thế hệ đôi mắt nó hoàn toàn bị tiêu biến, nó không có mắt.
ngược lại nó phát triển những cái giác quan khác để nó di chuyển vòng quanh giống như loài dơi của sóng âm vậy đó. Thì những con vật đó, hệ thần kinh của nó trở nên cực kỳ nhạy cảm với ánh sáng. Nếu tất cả chúng ta trong khán phòng này chiếu đèn pin vào mặt nó thì với một cú click thôi chúng ta có thể giết chết những con vật này. Hang Sơn Đòn còn nổi tiếng với lại là thế giới hóa thạch 300 triệu năm tuổi. Đối với những bạn đam mê khảo cổ, mình sẽ biết con số 300 triệu năm có giá trị khoa học rất lớn. Và trong hang Sơn Đòn thì có những viên ngọc động. Ngọc động là gì? Nghe nó như kim loại quý nhưng thực ra không phải. Nó đơn giản là những giọt nước từ trên trần hang rớt xuống đáy hang bắn lên những hạt cát. Việc này xảy ra liên tục và những hạt cát nó vo tròn lại thành viên ngọc. Thì ở những hang động khác ngọc động nó chỉ bằng viên bi thôi, trong khi ở trong hang Sơn Đòn ngọc động nó to bằng trái bóng chày hay là bằng trái cam sành ở nhà mình ăn á. Cái kích thước của ngọc động nó cho thấy hai điều: thứ nhất là niên đại hang đã rất lâu tuổi, và thứ hai là kích thước từ trần hang xuống đáy hang phải rất lớn, đủ lớn để chỉ một giọt nước thôi mà có thể bắn vào những hạt cát rất lớn. Trong hang Sơn Đòn, những hạt ngọc nó được đặt cạnh nhau và nó phản chiếu ánh sáng lại với nhau nên nó lấp lánh lung linh rất là đẹp. Nhưng nếu bạn đem nó ra khỏi môi trường ẩm của hang động, ra môi trường bên ngoài này, thì những viên ngọc động nó sẽ mất khả năng phản chiếu ánh sáng đó. Trong hang Sơn Đòn, nếu mỗi người vô lấy một viên ngọc thôi thì hang Sơn Đòn không còn gì đẹp, trong khi chúng ta đem ra ngoài chỉ là những nhúm cát hoàn toàn không có giá trị kinh tế. Nhờ có Sơn Đòn mà Việt Nam có chỗ đứng trên bản đồ du lịch thế giới. Năm 2015, Việt Nam được New York Times bầu chọn là một trong 52 điểm đến hấp dẫn nhất thế giới nhờ vào sự phát hiện của hang Sơn Đòn. Cái vấn đề là cách duy nhất bây giờ để mình đi thăm Sơn Đòn, mình để thấy những cái vẻ đẹp này của hang Sơn Đòn là bằng cách đi bộ dài ngày, tiếng Anh gọi là đi trekking. Và đối với những bạn đã từng tìm cách đi hang Sơn Đòn, bạn sẽ biết là vé vào cửa hang Sơn Đòn hoàn toàn không hề rẻ. Vì cái việc đi bộ dài ngày này nó đòi hỏi có những người đi theo để hỗ trợ cho bạn. Đồng thời á, cái thời gian đi vào khá là lâu. Khi mà Hương đi thì đó là năm đầu tiên Sơn Đòn được mở ra. Hương mất 7 ngày để đi vào hang và ra khỏi hang. Bây giờ các bạn đi, người ta đã tìm được con đường để đi xuyên qua hang, các bạn cũng mất 4 đến 5 ngày để có thể đi xuyên qua hang này. Tùy vào sức khỏe của mỗi người. Nói về vấn đề sức khỏe, các bạn có thể thấy Hương đứng trước mặt các bạn. Hương không phải là người to lớn gì so với các bạn đang ngồi dưới kia. Và nếu Hương đủ sức khỏe đi hang Sơn Đòn, Hương phải tập luyện 3 năm trước đó. Thì với những điều kiện rất là khó khăn này, nó giúp cho số người vào hang rất là hạn chế. Năm ngoái là hơn 500 khách và năm nay dự kiến là 650 khách. Nhưng phải chăng nhờ cái sự hạn chế đó mà cái tính nguyên sơ của hang Sơn Đòn được giữ nguyên. Thế là có một công ty cáp treo họ mới đề nghị với tỉnh Quảng Bình rằng bây giờ cho tôi xây cáp treo vào đó đi, tôi sẽ tăng cái con số 500 người một năm á lên thành 1.000 người một giờ. 500 người một năm lên 1.000 người một giờ, nếu các bạn nhân lên nó cỡ 1.5 cho đến 2 triệu người một năm. Với bất cứ ai có tâm với Sơn Đòn hoặc có tầm về phát triển bền vững thì mình đều hiểu đây là sự tăng trưởng quá nhanh và quá nguy hiểm cho một cái hệ sinh thái nhạy cảm và tách biệt như vậy của hang Sơn Đòn. Hương muốn kết thúc cái bài thuyết trình ở đây bằng một hình ảnh mà Hương rất yêu quý. Đây là cô Deborah Lindbergh, là vợ của chú Howard Lindbergh. Hai tiến sĩ người Anh này bằng tuổi ba mẹ Hương, nhưng họ đã bỏ đất nước, bỏ gia đình của họ để họ đến Sơn Đòn, để họ đến Việt Nam mình. Họ ở 20 mấy năm vừa rồi chỉ để làm một chuyện mà thôi. Cô Deborah hàng ngày vào trong hang và kiểm kê từng viên ngọc, từng cái hòn thạch nhũ trong hang, vì đối với cô thạch nhũ là sinh thể, nó lớn theo thời gian. Nếu chúng ta cho phép du lịch đại trà vào trong hang Sơn Đòn thì công việc của cô sẽ không phải là kiểm kê đất đá nữa, và công việc của cô sẽ là đi dọn rác trong hang như thế này. Vì con người ta đi đến đâu thì phải ăn, phải uống đến đó, phải xả thải đến đó. Ngay cả khi nếu công ty cáp treo hứa với bà con Việt Nam mình rằng họ có thể kiểm soát được cái vấn đề rác thải trong hang, thì việc không thể tránh khỏi đó là con người đi đến đâu thì chúng ta cần ánh sáng đến đó, chúng ta tạo ra tiếng ồn và chúng ta thở ra khí CO2. Nó tất cả những yếu tố này các bạn nhân với 1.000 người một giờ thì nó sẽ hủy hoại cái hệ sinh thái của hang Sơn Đòn như thế nào. Chính cái nỗi sợ này đã tạo động lực cho nhóm tụi Hương chỉ có 7 người và đều có công ăn việc làm 8 giờ sáng 5 giờ chiều như tất cả các anh chị ngồi đây. Nhưng trong vòng 3 năm rưỡi vừa rồi, mỗi buổi tối, mỗi ngày cuối tuần, mỗi ngày lễ Tết, tụi Hương đều ngồi lại với nhau để làm công tác bảo vệ hang Sơn Đòn. Và cách duy nhất mọi người có thể giúp cho tụi Hương bảo vệ cái hang này đó là mọi người đồng lòng tẩy chay những dự án mà gây hại đến môi trường.
Và vì thế Hương năn nỉ, nếu mình đã có lòng đến với Sơn Tòng ngày hôm nay thì làm ơn giúp Hương một chuyện, là tối nay về nếu mình sử dụng mạng xã hội cho Hương xin một dòng trên Facebook của mọi người giải thích cho bạn bè mình hiểu tại sao mình cần phải bảo vệ Sơn Tòng. Nếu mọi người không sử dụng mạng xã hội, mình kể cho ba mẹ mình nghe, người thân mình nghe vì sao cái nơi này xứng đáng được bảo vệ cho con và cháu của mình. Hương cảm ơn mọi người rất là nhiều. Thì bây giờ bạn Hà Phương sẽ giải thích cho mọi người cách sử